Trước hết tôi xin chân thành kính chào bà cụ sư và hội thánh. Sáng hôm nay như thường lệ chúng ta có một bài giảng của Dr. Thanh của chúng em. Và cái câu kinh thánh mà chúng ta suy gẫm sáng hôm nay trong Giăng đoạn 4 câu thứ 23. Hãy cẩn thận giữ tấm lòng của con hơn hết, vì các nguồn sự sống do nơi đó mà ra. Cái khoảng thời gian gần đây thì có nhiều cái vụ án đã xảy ra. Và một cái việc có thể gọi là nó làm chấn động nước Mỹ đã xảy ra vào giữa tháng 4 năm 2007. Một sinh viên Mỹ gốc Hàn Quốc đã cầm súng vào trường học. Bắn chết 2 người. Và sau đó đi trở về và tự ghi hình của mình. Nói về cái lý do tại sao mà thanh niên lại cầm súng và đi vào trường học như vậy. Và chúng ta biết rằng đó là những lý do có chính đáng như thế. Sau khi đã ghi hình mình rồi thì gửi cái hình đó cho các cái cơ quan có trách nhiệm. Và anh ta tiếp tục cầm súng và trở lại trường học nữa. Và tổng số có tất cả là 30 người đã bị thiệt mạng. Với 2 người trước là 32. Cái người thanh niên này đã chuẩn bị cho cái hành động của mình là 2 năm. Tức là anh ta có một cái sự không vừa ý trong lòng của mình. Và anh ta muốn lên một cái tiếng nói cho mọi người biết về cái ý tưởng của anh đó. Có một sinh viên ngày hôm đó đi học bị trễ xe. Cho nên là trở về và mở TV lên xem. Và bạn nhìn thấy nghe cái bản tin về cái môi trường của mình như vậy. Ngày 22 tháng 4 năm 2007. Tức là sau một tuần lễ cái sự việc đã xảy ra thì các sinh viên mới có thể trở lại trường. Có một cái hình ảnh mà tôi xem được rất là cảm động. Đó là tất cả những cái sinh viên trở lại trường đó trên tay đều cầm một cái nhánh hoa. Và có ghi tên những cái người bạn của mình. Và đặt những cái nhánh hoa ở trước cái sân trường đầy tất cả. Ở tại một bên thì có một cái bức hình của cái người sinh viên đã cầm súng và bắn người ta. Ở một bên thì có cắm một cái lá cờ của nước Mỹ. Và ở dưới thì có một bức thư. Cái nội dung bức thư đó là chúng tôi là những thân nhân của những người mà đã
The content of that letter was from the relatives and loved ones of the one that passed away. Bằng lòng tha thứ cho bạn bởi vì bạn đã làm một việc mà bạn không suy nghĩ được. They were willing to forgive this powerful servant for doing what he did because he did not understand. Và cái người thuyết minh về cái cảnh quay đó đã nói như thế này. The person who recorded this event said, cái chiếc lá cờ mà cầm ở bên cái hình của tên thủ phạm đó, the flag that was right next to this guy's picture, muốn nói rằng dầu bạn đã vi phạm luật pháp, represent and saying that even though he had committed a crime, nhưng mà vẫn nhìn nhận bạn là một công dân của đất nước we này. still accept you as a citizen of the U.S. Ở trong cái điều mà đã xảy ra đó, chúng ta thấy có hai vấn đề. Có một cái tư tưởng và đưa đến một cái hành động. Cái sự suy nghĩ của mình như thế nào nó sẽ làm cho mình hành động theo cái sự suy nghĩ của mình. Cái sinh viên đó có một cái suy nghĩ rất lệch lạc về những gì đã xảy ra. Anh ta không biết được cái điều gì đó và anh tuôn mang cái điều đó trong lòng của mình. Và anh đã chuẩn bị cho một cái việc giết người như vậy đã đặt ra. Nhưng mà có một cái sự suy nghĩ khác hơn. Đó là cái sự suy nghĩ của những con người mà có cái sự bao dung tha thứ. Có những cái đó hoa cũng dành cho người sát nhân. Có cái lá cờ của tổ quốc cũng dành cho người sát nhân. Có một cái bức thư tha thứ cũng dành cho người sát nhân. Đó là một cái tấm lòng có sự bao dung rộng lượng và tha thứ tất cả. Và khi những cái việc xảy ra như vậy thì tôi nghĩ đến một cái câu kinh thánh mà sáng nay tôi chia sẻ cho thanh thiếu niên trong hội thánh. Một cái điều rất là quan trọng trong cuộc đời của chúng ta. Và cái điều này nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc làm của chúng ta. Nó sẽ kéo dài trong suốt cuộc đời của chúng ta, thành công hay là thất bại. Đó là gì? Cái lời của Chúa ở trong Châm ngôn đoạn thứ 4 câu thứ 23. Khá cẩn thận giữ tấm lòng của con hết vì các nguồn sự sống được do lời đó mà ra. Đây không phải là một cái lời nói của một người mà thôi. Nhưng mà đây là một cái sự tỏ ra của Chúa cho Salomon. Bởi cái người mẹ của ông. Những cái đoạn kinh thánh đầu tiên trong sách Châm ngôn này là lời của mẹ Salomon dành cho Salomon. Và lời đó nói rằng cái điều quan trọng mà Chúa muốn cho con phải giữ đó là con phải giữ tấm lòng của mình. Và trước khi cái câu kinh thánh này đã được viết ra thì những câu kinh thánh không viết lên đó. Từ câu 20 trở đi thì nhấn mạnh rằng hãy lưu ý, hãy chăm chỉ, hãy lắng nghe lời của Chúa. Cái câu 20 nó cũng giống như cái lời của Chúa đó rằng hóa thật là. Và khi nói đến cái câu thứ 23 thì có nhiều bản dịch khác nhau. Giúp cho chúng ta thấy rõ ý nghĩa của câu kinh thánh này hơn. Cái bản diễn lý nó là trên hết mọi sự hãy gìn giữ tấm lòng của con.
Rồi cái kịch bản hiện lại là phải lo giữ cái lòng của con hơn tất cả mọi điều mà con có. Another translation says you need to guard your heart above everything else that you have. Ở trong cái bản dịch của tôn giáo thì nó rằng hãy giữ cái trái tim của con thật là sạch. In the Catholic version, it says you need to guard your heart very clean. Ở trong một cái bản dịch nghĩa thì nói rằng hãy gìn giữ tấm lòng của con vì nó quý hơn tất cả mọi sự con có. Another translation says you need to guard your heart because it's more precious than anything else you own. Chúng ta thấy cái điều quan trọng của chúng ta là phải giữ được tấm lòng của mình. The important thing is we need to guard our heart. Nhưng bây giờ tôi muốn hỏi các thanh thiếu niên là tấm lòng của chúng ta nằm ở đâu? I need to ask the young people this morning, where is your heart? Khi mà nói đến tấm lòng thì chúng ta nghĩ là cái bụng của chúng ta. When we think about the heart, we're thinking about. Nhưng mà tấm lòng của chúng ta không phải là chỗ này. But that's not the heart. Cái tấm lòng của chúng ta là ở đây. Our heart sometimes is not mine. Cái tấm lòng của chúng ta là cái mà chúng ta suy nghĩ. The heart is what we start thinking. Chúng ta suy nghĩ như thế nào và cái điều đó sẽ quyết định cho cái cuộc đời của chúng ta. Whatever our thoughts about, it will lead to our decisions. Cũng như một người nói rằng chúng ta có một tư tưởng thì cái tư tưởng sẽ đưa chúng ta đến một việc làm. Like someone said, with a thought comes an action. Và nếu chúng ta làm một cái việc gì đó mà nó được lặp đi lặp lại nhiều lần thì nó trở thành một thói quen. And the action that will repeat itself and turns into a habit. Và khi mà nó đã trở thành một thói quen rồi thì nó sẽ trở thành một cái cá tính, cái bản tính của chúng ta rất là khó. Those habits will eventually become our character. Và khi mà nó trở thành cái bản tính của mình rồi thì nó sẽ có một cái số phận đi theo đó, cái kết quả của cái đó. And those characters will lead us to our destiny. Cho nên cái kết quả của cuộc đời nó bắt đầu bằng một cái sự suy nghĩ trong cái tâm trí của chúng ta. So the end of our lives depends on the thought that we have in our head. Nếu chúng ta suy nghĩ đúng thì nó sẽ đưa chúng ta đến một con đường đúng. If we have the right thought, it will lead us to the right way. Nếu chúng ta suy nghĩ sai thì nó sẽ đưa chúng ta đến con đường sai. But if we have the wrong thought, it will lead us to the wrong way. Cho nên cái điều quan trọng không là con đường, không phải là việc làm, nhưng mà là cái sự suy nghĩ của chúng ta. So the important thing is not our way, it's not how we do things, it's what we think. Cho nên gìn giữ tư tưởng của mình là một cái điều rất là quan trọng. So guarding our thoughts is very important. Cái cuộc đời của chúng ta nó có thể vui hơn nếu chúng ta suy nghĩ về cái điều vui. Our lives can be so much happier when we think of happy thoughts. Cái cuộc đời của chúng ta nó sẽ buồn hơn nếu chúng ta suy nghĩ về những gì đã xảy ra đó, chúng ta có một cái cảm giác về đó buồn. So our lives will be very sad and disappointed if we always think about disappointing things. Tôi nhớ một cái câu nói rất là hay. This was a saying that's very good. Có một người đó nói rằng nếu mà cái gì đang xảy ra trên mình chúng ta, Just person said, well, everything that happens around us. và chúng ta cứ nghĩ là đó là những điều tốt lành, And when we think that all those things are good things, thì chúng ta sẽ cảm thấy tâm lòng của mình rất là nhẹ nhàng. so we will have very light hearted. Nhưng mà khi chúng ta nhìn những gì đang xảy ra, chúng ta không vừa ý cho nó. But if we look at things around us and we're not content with it, Nó sẽ đưa chúng ta đến một cái sự thất vọng, chúng ta tốt bại, chúng ta ngã lòng. it will lead us to disappointment, discouragement. Và khi chúng ta có một cái sự bất mãn như vậy, nó sẽ ảnh hưởng, chúng ta sẽ không thấy vui được. When we are disappointed and discouraged, it will affect our end results. Như vậy thì cùng một cái sự việc đang xảy ra, So for the same thing that happened, mà chúng ta có thể vui và chúng ta cũng có thể buồn. there can cause us to be happy or sad. Như vậy thì không phải là cái việc đó mà do là tấm lòng của chúng ta đối với cái việc đó. It's not the thing that happens, it's how we react to it. Nếu chúng ta thấy gì tất cả mọi sự nó cũng nhẹ nhàng thì cái lòng chúng ta cũng sẽ nhẹ nhàng theo. If we don't pay too much attention to those things, then it will have a light effect on us. Có một cái câu khác cũng rất là hay mà tôi muốn chia sẻ cho tất cả chúng ta trong hôm nay. That's another good thing that I would like to share with you this morning. Có một người nói rằng nếu chúng ta vui, If the person said if you're happy, nếu chúng ta buồn, if you're sad, thì nó cũng không thay đổi được cái hoàn cảnh của chúng ta. neither of those things will change the circumstances around us. Như vậy thì tại sao chúng ta không vui? Then why aren't we happy? Tại vì chúng ta vui thì cái lòng của chúng ta sẽ vui. Because if we're happy, then our hearts will be happy. Và nếu cái lòng của chúng ta vui, nó sẽ ban cho chúng ta một cái nghị lực để chúng ta sống. And when we have that joy, we also have the
chúng ta lại không vui để chúng ta có thể gắt thắng được nó? Why not be happy and learn and have victory over it? Cho nên nhắc lại cái mạng lời của Chúa để chúng ta sau này đó là gìn giữ tâm lòng. So I need to remind every one of us that the man of God, we need to guard our hearts. Chúng ta không thể thay đổi được cái gì, những gì xung quanh cuộc đời của chúng ta. We cannot change the circumstances around us. Nhưng mà chúng ta gìn giữ tâm lòng của chúng ta sẽ thay đổi được mọi sự. So we guard our hearts that we can control everything that we're around us. Cái điều thứ hai mà tôi muốn chia sẻ buổi sau này đó là chúng ta phải giữ tâm lòng của mình như thế nào. The second point I want to talk about this morning is how do we guard our hearts. Có hai điều. Cái thứ nhất là cẩn thận giữ tâm lòng của con. The first one was be very careful. Cái cẩn thận đó có nghĩa là nó hết sức là nguy hiểm. When we speak in careful, there might be opportunity for danger. Thí dụ như một cái tài xế đang lái xe và đến một cái chỗ đó có một cái tấm bảng cẩn thận. So if I know when he was driving down the street, there might be a sign that says caution, be careful. Thì cái cẩn thận nó muốn nói rằng cái con đường này nó rất là nguy hiểm. It's one of the danger that's ahead. Nếu mà mình không quan tâm đến nó thì nó sẽ có cái điều gì đó xảy ra cho cái người mà không quan tâm đến nó. If we don't pay attention and we're not careful, something might happen to us. Như vậy thì Chúa nói với chúng ta là cẩn thận giữ cái lòng của con. So God is reminding us that we need to guard our hearts very carefully. Thì cái điều đó nó có nghĩa là nếu mà con không cẩn thận với cái tấm lòng của con thì con sẽ gặp nguy hiểm. So if we're not careful guarding our heart, we're gonna meet with danger. Ở trên những cái thùng giấy có một cái hình cái ly đó, cái ly rồi đi biết là chỉ là cẩn thận. There's some boxes that have factual things in there that says be careful. Là cái chữ cẩn thận nó có nghĩa là nếu mà chúng ta vô ý nó sẽ bị rớt xuống và nó bị bể ra. Because if we don't pay attention to the content from inside the box, we might break them. Cái ly nó bị bể, bị vỡ ra thì không thể nát được. And those boxes or things, once they broke, we can't put them together. Cái ở trên cái hộp thuốc mà nếu ghi là cái chữ chúng ta phải lưu ý là cẩn thận cách sử dụng. In the boxes for medicine, they also tell us to be very careful, be cautious. Thì có nghĩa là cái thuốc đó nó có thể chữa bệnh cho chúng ta. That medicine can save us. Nếu chúng ta sử dụng cách đúng theo lời bác sĩ cho chúng ta. So if we use it the right way, the doctor said. Nhưng mà nó sẽ có một cái tác dụng ngược lại nếu chúng ta không sử dụng nó cách đúng đắn thì nó sẽ hại chúng ta. But it can also be deadly, have a deadly effect on us if we don't use it the right way. Cho nên Chúa nói rằng chúng ta phải cẩn thận giữa tấm lòng của chúng ta trong tất cả mọi sự. And God said we need to be careful and guard our hearts above all else. Bởi vì cái điều đó sẽ đưa chúng ta đến điều phước lành hoặc là tai họa. Because it will lead us into blessings or danger. Cái điều thứ hai đó là hơn hết, hay là hơn tất cả mọi sự. The second thing that we want to think about is above all, above everything else. Khá cẩn thận giữ tấm lòng của con hơn tất cả mọi sự. We need to guard our heart above everything else. Cái chữ hơn hết nó nghĩa là nó quan trọng hơn những cái khác. It's more important than everything else. Nó quan trọng hơn tất cả những gì chúng ta có. It's more important than everything that we have. Cái chiếc chìa khóa mà chúng ta cầm trong tay nó rất là quan trọng. The keys that we have in our life are very important. Cái chiếc chìa khóa đó nó có thể mở được cái xe. That key allows us to open the car door. Một cái chìa khóa khác nó có thể mở cửa được ngôi nhà. Yeah, another key can open the door to our house. Một cái chìa khóa khác nữa nó có thể mở được tủ sắt. Another key can help us open the safe. Nhưng mà cái chiếc chìa khóa đó nó cũng không quan trọng. But the key is not important. Bằng cái tấm lòng của chúng ta. It's our heart. Bởi vì nếu chúng ta không muốn mở thì nó không mở được. Because if we don't want it to be open, it will not be open. Nhưng mà cái chỗ mà phát triển đến đâu, nhưng mà nếu chúng ta quyết tâm chúng ta mở ra thì chúng ta cũng sẽ phá mở. So even if we have anything that was locked, really safely, securely, but if we don't open it, we can open it. Có những thành thiếu niên rất là muốn tiết kiệm những cái đồng tiền của mình có. There are many young people that are very careful with their money. Họ còn nhỏ thì có thể mua một cái con heo đất. And they have a big
khi mà được xếp và nhét vào cái kẻ của cái chồng heo đó để nó giữ lại cho mình. So when we hold our money and put it in our piggy bank, Mỗi ngày cứ thêm cho một đồng đấy. then we keep adding more money to it. Muốn làm sao mình giữ được cho nên mua heo đó. Because we want to save it, so that's why we bought that piggy bank. Muốn làm sao cho cái số tiền của mình mỗi ngày nó nhiều hơn cho nên cứ tiếp tục bỏ thêm thôi. And we want to have more and more money in there, so we can fill in it. Nhưng mà khi mà nghe cái tiếng len ngang của cái xe cà reo mà chạy ngang quá, But every time we hear the ice cream, cái lòng nó nôn ra, our heart, our know. rồi nó có cái cảm nghĩ là cái cà reo nó rất là ngon, rất là béo. And then we think about that ice cream more. Rồi con mắt là nhìn thấy những đứa bạn khác chạy ra mua cà reo. And then we look at our friends wanting to make that ice cream. Nhưng mà tiền của mình bây giờ bỏ vô con heo đất rồi bây giờ làm sao đây? But all our money now is in the piggy bank. Dùng cái sợi dây chuyền nhỏ kéo nó ra. So we use a small wire to pull the money out. Nhưng mà cái kẻ rất là nhỏ nên rất là khó kéo ra. That opening is very small, so it's kind of hard to get it out. Nhưng mà cái xe cà reo đó nó dừng lại rồi đó nó tiếp tục chạy đi. So that ice cream truck had stopped and Nên là nó làm sao nó không kịp. so we were kind of worried that we wouldn't catch it in time. Đập bể một heo nó lấy tiền. So we wiped the piggy bank to get the money out. Nhưng mà cái kẻ rất là nhỏ nhưng mà không giữ được. So even our opening was very small, but I couldn't keep it in Tấm there. lòng của con người đam mê lắm. Our heart desire. Cái tấm lòng yêu thích một cái điều gì đó Once we love something, và nó sẽ có những cái hành động tiếp theo đó và mình bất kể những cái gì của mình càng có. and it will lead to other actions that we don't want to get what's going to Cho nên happen. chúng ta phải chiếc chìa khóa không giữ được tiền. So the key cannot keep the money, Nhưng cái tấm lòng của mình không thể giữ được. but our heart we can keep it. Cho nên chúng ta phải giữ cái tấm lòng của chúng ta thật là đúng đắn trên mặt Chúa. So we need to keep our hearts very clean before God. Thì chúng ta mới có thể giữ được những gì quý báu của Chúa ban cho chúng ta. That's the only way we can keep anything that's precious that God has given us. Cho nên có hai chữ để nói đến cái cách chúng ta giữ đó, đó là phải cẩn thận và hơn tất cả mọi sự. So we need to remember those two words, adjectives. Cái điều thứ ba chúng ta suy nghĩ trong năm nay đó là chúng ta tại sao chúng ta phải giữ tấm lòng như vậy? So why do we have to guard our hearts that way? Kinh Thánh nó biết rằng vì các nguồn sự sống. Because it is a wellspring of life. Cái chữ các nguồn sự sống nó có là cái số nhiều. Wellspring is a plural form. Cái chữ các nó có nghĩa là nhiều thứ chúng ta có được. There's many things that we can have. Từ cái tấm lòng đó nó sẽ đưa chúng ta đến cái chỗ là chúng ta sẽ có được nhiều thứ. That's from our hearts. We will have many things. Và ngược lại cái điều đó, từ cái tấm lòng của chúng ta có thể bị mất đi nhiều thứ. And from that same heart, we can lose many things. Cái tấm lòng của chúng ta nó sẽ làm cho cái cuộc sống của chúng ta nó sẽ phong phú hơn. Our hearts will make our life more fulfilled. Cái tấm lòng của chúng ta nó sẽ quyết định cho cái niềm vui cái hạnh phúc của trong cuộc đời. It will also determine the happiness, the joy, or the sadness in our heart. Nếu có một cái người mà sống ở giữa xung quanh tất cả những cái gì xung quanh đều tốt đẹp hết, A person who lives in the midst of everything that's wonderful, nhưng mà cái tấm lòng của người đó lúc nào cũng là rất là buồn bã. but that person has a very sad, heavy heart. Thì những cái gì ở xung quanh nó sẽ trở nên vô nghĩa. And those things that we have around us will have no meaning. Cho nên có cái câu thơ thế là lòng vui cảnh cũng vui theo. And there's a poem that say, when we're happy, everything around us is also seems happy. Nhưng mà người buồn cảnh đó vui đâu bao giờ. But when we have a heavy, sad heart, and no things around us bring us any joy. Cái con người của chúng ta không chỉ có sự sống mà thôi. Our life doesn't have this the life that Nó cần có cái chất để mà duy trì cái sự sống đó. it has to have something to maintain that life. Nó cần có cái chất để làm cho cái sự sống đó trở nên phong phú hơn. That life needs to be nurtured. Cho nên đối với người chưa tin Chúa nó có 3 điều để làm cho cuộc sống này nó tốt đẹp hơn. The non-Christians have three things that they're seeking after. Thứ nhất là có cái việc gì đó để mình làm được. So the first thing is they have to have something that they can do. Nếu một cái thời giờ trôi qua chúng ta không có việc làm, If any the hours, the time that
gì đó để chúng ta yêu mến nó. The second thing is to have something or someone to love. Cái tình yêu ở trong cuộc đời của chúng ta nó sẽ làm cho chúng ta phấn đấu càng hơn nữa. The love that we have in our lives will help us move forward. Và cái điều thứ ba là chúng ta có một cái lý tưởng thật là chính đáng để chúng ta theo đuổi. And so we have to have the third thing is we have to have an ideal or something that we go after. Cái điều thứ nhất là có việc để làm. The first thing is to have something to do. Điều thứ hai là có cái gì đó để chúng ta yêu. Second thing is to have to love someone. Và cái điều thứ ba là có cái lý tưởng để chúng ta theo đuổi. And the third thing is to have an ideal to follow. Tất cả những điều đó xảy ra trong cái tư tưởng của chúng ta. And every one of those things happen in our mind. Nó sẽ giúp cho cuộc đời của chúng ta trở nên phong phú. And it will help enrich our lives. Như vậy cái cuộc đời chúng ta nó cần có những cái chất để mà làm cho cái đời sống nó tốt hơn. So we need to have those things to make our lives better. Ở trong cuộc đời trang số chúng ta nó cũng có 3 điều để giúp cho chúng ta sống một cách rất là tốt. Yes, as Christians we also have three things that will help enrich our Christian life. Chúng ta phải thấy rằng chính Chúa là cái điều vui của chúng ta. God is our joy. Chính Chúa là cái điều hy vọng của chúng ta. He is our hope. Chính Chúa là cái điều đức tin của chúng ta vào đó. He is our faith. Và nếu chúng ta đặt lên Chúa thì không bao giờ thay đổi. And if we put our hope and joy in God, the person will never change. Kinh Thánh này Chúa Giêsu Christ hôm qua, ngày nay cho đến đời đời không bao giờ thay đổi. Jesus Christ, yesterday, today, and forever will never change. Và cái tấm lòng của chúng ta đặt cho nơi cái điều không bao giờ thay đổi thì chúng ta sẽ không bị cái hoàn cảnh chi phối. And if our heart is put in Him, who will never change, then nothing around us will change. Cái hoàn cảnh của chúng ta nó có thể bị thay đổi. Our circumstances may change, Nhưng mà Chúa chúng ta không bao giờ thay đổi. but our God will never change. Chúng ta phải đặt đức tin ở đấng không bị thay đổi. So we need to put our faith in that which is never change. Kinh Thánh nói rằng chúng ta phải giữ cái lòng của chúng ta vì cái nguồn sự sống của chúng ta do cái lòng của chúng ta. The Bible says it needs to guard our heart because it is the most springs of God. Cái tấm lòng của chúng ta nó sẽ sản sinh ra cái sự sống của chúng ta. Our heart will give us life. Đừng nhắc lại đó là chúng ta sợ hãi cũng là tấm lòng của chúng ta. When we are fearful, it comes from our heart. Chúng ta vui thì cũng là tấm lòng của chúng ta buồn vậy. When we're happy and when we're sad, it also comes from our heart. Nếu chúng ta như thế này thì chúng ta là những người lớn rồi đó, chúng ta sẽ thấy rằng ở trong ánh sáng và trong sự tốt lành. And when we are adults, we know that we can be in the light good and dark. Nếu ở trong căn phòng chúng ta hiện bây giờ có sự sáng, If the room is filled with light, thì tất cả những vật thể chúng ta có thể nhìn thấy được. we can see everything around us. Nhưng mà bây giờ chúng ta tắt đèn hết và trong phòng này không còn ánh sáng nữa, But if there's no light at all in this room, thì những cái vật ở trong cái căn phòng của chúng ta đây nó cũng không được thay đổi. the things in this room still haven't changed. Nó cũng như vậy thôi. That's the thing. Nhưng mà nếu mà chúng ta bước vào trong cái chỗ sáng thì chúng ta rất là vui. And when we walk into somewhere where there's light, we're pretty happy. Chúng ta bước vào một bóng tối chúng ta lại có một cái sự sợ sệt. When we walk into the total darkness, then there's a little fear in there. Như vậy thì cái niềm vui và cái sự sợ sệt đó, So the joy and the fear that we have, nó không phải là những cái gì ở trong cái căn phòng này, it doesn't depend on the things around us. mà nó do cái tấm lòng của chúng ta. It's all from our heart. Cái lòng của chúng ta nó có bóng tối. Our hearts want the darkness. Thì chúng ta bị ám ảnh là trong bóng tối nó có cái gì rất là nguy hiểm. And the darkness, we start to feel things or everything that's around us. Cái lòng của chúng ta nghĩ là có cái gì đáng sợ đó. And we start to think of all the things that we Nó sẽ làm cho chúng ta bị sợ hãi. and it gives us fear. Nhưng mà nếu chúng ta biết và chúng ta thấy rằng bóng tối cũng như ánh sáng cũng không thể thay đổi được cái vật thể đó. But if we know for sure and for sure that darkness or light will change anything around us, Thì chúng ta sẽ vững vàng khi chúng ta bước vào những bóng tối. so we can walk in more confidence. Có những cái bóng tối trong cuộc đời, có những thử thách trong cuộc đời, có những khó khăn trong cuộc đời. There's many trials and tribulations and darkness in our lives. Và chúng ta vững vàng, chúng ta tấm lòng chúng ta không có bị rung động gì hết thì chúng ta sẽ vượt qua được cái điều đó. Our heart is not shaken by the events around us, and we can walk in with more confidence. Nhưng mà đúng ở trong cái quan cảnh như vậy, nhưng mà chúng ta sợ hãi bóng tối. But everything is about the same, but we let fear. Cái sự sợ hãi là sẽ đưa đến chúng ta đến cái sự
I don't know how many of you have been in darkness. Nghĩ là nó có cái gì đó nguy hiểm. We always think that there's danger in darkness. Hồi lúc còn nhỏ là sợ ma đó. When we were young, we were always afraid of Có hai thanh niên nói chuyện với nhau, một người là tôi rất là sợ ma, người kia là tôi không sợ gì cả. There's two guys in the top, and one said I'm very afraid of ghosts, and the other one said I'm not afraid of anything. Thì cái người mà sợ đó mới nói với cái người không sợ. And the guy that's afraid of ghosts would say to the other guy, Bây giờ bạn phải chứng minh được rằng bạn không sợ cho tôi thấy. you have to prove to me that you're not afraid. Bây giờ ở phía ngoài kia là cái chỗ người ta chôn người chết. So there's a place where people bury dead people there. Hôm nay là có một cái người mới chết, người ta đem ra người ta chôn. They had just recently buried a new person in them. Bây giờ tôi sẽ đưa ra một cái con dao. And I'm going to give you a knife. Rồi tối nay 12 giờ đêm anh cầm cái con dao này. At midnight tonight, you're going to take that knife. Đi ra cái mộ người đó và cắm vào cái mộ người đó. And you're going to go to that person's tomb and put that knife in there. Rồi sáng mai thì tôi sẽ ra tôi thấy con dao cắm vào đó. And tomorrow morning I will go out there and see that knife. Thì tôi biết anh là người không sợ ma. And I will know for sure that you're not afraid of ghosts. Nhưng mà buổi tối đó thì bắt đầu trời dần đủ và có mưa. So that night there was rain and thunder. Và biết bà biết là khi mưa xuống là cả cái bầu trời nó tối đen như là mực. And it was very, very dark. Nhưng mà cái anh chàng này cũng không có sợ bóng tối. So he's not afraid of dark. Nhưng mà vì rất là mưa ra ra quát cái áo mưa và cầm những con dao đi ra ngoài nghĩa địa đó. So he put on his coat and took the knife with him to go. Và ngồi xuống bên cạnh cái mộ mới vừa vô cái gì đó. So he sat right next to that man. Cầm cái con dao cắm xuống. And so he put the knife down. Và anh ta đứng lên. And he got up. Quay lưng đi vào. And went back. Trở về. Và khi đó thì thấy là cái áo của anh bị lâu rồi. And so his coat got hot. Anh ta bắt đầu suy nghĩ, ai cái mà lôi áo của mình đây? Then he was thinking somebody was pulling his coat, raincoat. Chắc có lẽ là cái người chết thiếu áo của mình. And he was thinking maybe that dead person was pulling his raincoat. Ủa tại sao mình làm cái việc mà mình đã cắm cái con dao vào cái mộ người chết như vậy? Why did I put a knife on the dead person? Mình thiếu áo này rồi. And he was thinking that this person was pulling his coat. Và lúc bây giờ quả mình là rất là sợ hãi. He was very scared and fearful. Nhưng mà anh cũng còn kịp suy nghĩ là đổi áo mà bỏ lại. And so he took off his coat. Khi mình chạy vào nhà cũng được rồi. And he ran home and closed the door. Anh sợ là con ma nó sẽ đuổi theo. He was afraid that the ghost would go after him. Mà cái bọn mình trung mình phải tích cực từ đầu đến giờ. He took one several points and everything. Rất là lo sợ. Was very fearful. Mồ hôi thoát ra là bị sốt. He was sweating. Sáng hôm sau cái lượt đoạn đó đến. So the next morning, the front came. Và nói rằng tôi đã thấy được cái con dao anh đi ra ngoài kia. And I saw that you had put the knife out there and got out too. Anh là người rất là can đảm, không You có sợ gì hết. were very brave. Nhưng mà anh lo sợ quá. But he was very ashamed. Hai người đó cùng đi ra là thấy là con dao nó cắm xuống là cái áo rồi. And they saw that the knife was stabbed through his coat. Tại vì mặc áo mưa cho anh ngồi xuống là cái áo mưa nó nằm ở cái mộ mình cắm vào cái áo rồi. And because when he was sitting down, Anh đứng dậy anh quán anh trở vào thì nó bị dướng lại cái áo rồi. and so that's why he was pulling his coat. Cái sự việc không có gì hết. The thing that was not that important. Chỉ là cái sự vô ý của mình thôi. It was just because he was careless. Nhưng mà cái sự suy nghĩ, But it was his thought. suy nghĩ về cái điều đó nó nguy hiểm, nó đáng sợ thì chúng ta không dễ sợ. He thought that it was dangerous and fearful, so he was afraid. Cho nên cái niềm vui của chúng ta, cái nỗi buồn của chúng ta nó đến từ cái tâm trí của chúng ta. So our happiness and our joy comes from our mind. Cho nên Chúa dạy chúng ta phải giữ tấm lòng của chúng ta, And that's why God reminds us to guard our hearts. đặt ở nơi Chúa là đến không ai đâu. If we put that faith on God, we never change. Chúa của chúng ta chắc thắng mọi sự và Chúa sẽ ban chúng ta sự chắc thắng mọi sự. God defeated everything and He will give us that victory. Nhưng mà những cái câu hỏi cuối cùng của mình là năm nay chúng ta có giữ được lòng của mình không? My last question for this morning is, can we guard our hearts? Chúng ta mở ra trong Vô đoạn thứ 20 câu thứ 9.
at Proverbs 20, verse 9. Chúng ta xem lời của đây, ai có thể nói ta là người sạch lòng, ta đã trong sạch tội ta rồi. Who can say I have kept my heart pure? Trong câu 20 được chín. Cái câu hỏi này nó được câu trả lời chúng ta không thể làm cho lòng của chúng ta trở nên tốt hơn. This is the answer that said that we cannot keep our heart any cleaner or better. Về một phương diện chúng ta phải giữ lòng của chúng ta. And on the one hand, we have to guard our hearts. Nhưng mà về một phương diện khác chúng ta cũng biết là chúng ta không có thể tự giữ lòng của mình được. But on the other hand, we know that we cannot do it ourselves. Mà chúng ta phải để Chúa giữ lòng của chúng ta. We have to let God guard our hearts. Một câu kinh thánh tiếp theo chúng ta xem trong Châm ngôn 23 câu 26. Well, look at Proverbs 23, verse 26. Hỡi con hãy dâng lòng con về Cha. My son, give me your heart. Chúng ta phải dâng tấm lòng của chúng ta cho Chúa để Chúa gìn giữ. We need to give our heart to God so He can guard it and keep it. Để chúng ta biết là các bạn biết được thành là một cái bức tường của thần thủy hoàng đã cho xây dựng. We know that the China wall was built. Thần thủy hoàng và có khoảng 1 triệu công nhân đã làm cái công việc đó. There was also a million laborers. Và có hàng trăm ngàn người đã chết trong 12 năm mà xây cái vòng thành cho Trung Quốc. There were hundreds of thousands of people had passed away during those 12 years that wall was built. Với mục đích là để ngăn những cái quân cờ ở cái miền Bắc đi vào ở miền Nam. The purpose was to keep the enemies from the north coming to the south. Nhưng mà lịch sử lại có 3 lần người từ miền Bắc đã đi vào miền Nam. The history shows us that there was 3 times that the northern people attacked the southern people. Họ không có thể mà leo qua bức tường để mà qua được. They couldn't climb over that wall, Nhưng mà người ta lại hối lộ cho những cái tên lính mà các cổng đó but they bribed the gatekeepers để mà mở cửa để cho cái quân ở miền Bắc đi qua miền Nam. so that the gates can be open and the northern people can go to the south. Như vậy thì chúng ta thấy rằng cái bức tường thành nó không có giữ được tấm lòng của con người. So we know that that wall cannot keep our hearts, Nhưng mà cái điều mà nó giữ có thể giữ được là tấm lòng. but we have to guard our hearts. Những người gác cái cổng vào đó đã bị thất bại trong cái lòng của mình. Those gatekeepers could not guard our hearts. Cho nên ta mở cửa để mà quân côn vào trong cái xứ. They had opened the gates so the enemies could come. Nên chúng ta phải giữ tấm lòng của chúng ta We need to guard our hearts. bằng cách là chúng ta dâng tấm lòng của chúng ta. We need to offer that heart to God. Xin chúng ta nhớ lên